Một bóng ma mới của chiến tranh hạt nhân đã xuất hiện trước mắt thế giới vào ngày 3 tháng 9. Khi cánh cửa khoang thép mở ra và DF-5C từ từ lộ diện, hàng triệu người theo dõi cuộc duyệt binh đã hiểu rằng cán cân địa chính trị toàn cầu vừa bị viết lại. Với tầm bắn vượt quá 20.000 km, xa gấp đôi nhiều ICBM phương Tây, cùng khả năng mang cùng lúc 10 đầu đạn hạt nhân MIRV có thể tấn công độc lập, DF-5C không chỉ là vũ khí, mà là một lời cảnh báo lạnh lùng gửi thẳng tới mọi cường quốc. Điều gì ẩn dưới lớp vỏ thép khổng lồ này? Nó thực sự mạnh đến mức nào và vì sao giới phân tích gọi nó là đòn thay đổi cuộc chơi của thế kỷ 21? Hãy cùng Hồ sơ quân giới giải mã. Và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hồ sơ quân sự mật nhất thế giới. Trong không gian quân sự toàn cầu, nơi các cường quốc đang cạnh tranh từng bước để giành lợi thế về hỏa lực chiến lược, DF-5C nổi lên như một trong những hệ thống tên lửa gây tranh cãi và được theo dõi sát sao nhất. Để hiểu tại sao loại vũ khí này tạo ra chấn động mạnh như vậy, cần nhìn vào công nghệ vận hành bên trong nó. Những cải tiến lớn so với các thế hệ trước và cách Trung Quốc đã biến một thiết kế cũ thành nền tảng của sức mạnh răn đe hạt nhân mới. DF-5C không phải là một sản phẩm ngẫu nhiên. Nó là kết quả của hàng thập kỷ tối ưu hóa công nghệ tên lửa đạn đạo, dựa trên dòng DF-5 từng được xem là trụ cột trong lực lượng hạt nhân chiến lược của Trung Quốc từ thời chiến tranh lạnh. Và chính vì được nâng cấp từ một nền tảng mạnh sẵn có, DF-5C có khả năng mang theo tải trọng lớn đến mức các tên lửa nhiên liệu rắn hiện đại như DF-41 cũng khó đạt được. Điểm nổi bật đầu tiên của DF-5C chính là việc sử dụng nhiên liệu lỏng. Trong thời đại mà đa số các ICBM hiện đại chuyển sang nhiên liệu rắn để rút ngắn thời gian triển khai, việc Trung Quốc vẫn duy trì một ICBM nhiên liệu lỏng cho thấy họ ưu tiên tối đa khả năng mang tải trọng. Nhờ kết cấu động cơ nhiên liệu lỏng, DF-5C có thể mang lượng nhiên liệu khổng lồ và tạo ra lực đẩy mạnh trong thời gian dài, từ đó đạt tới tầm bắn mà không một loại ICBM nào của Mỹ hay Nga hiện nay có thể vượt qua. Tuy nhiên, nhiên liệu lỏng cũng mang lại hạn chế, phải nạp trước khi phóng, mất nhiều thời gian chuẩn bị và khó bảo đảm bí mật. Nhưng Trung Quốc có thể khắc phục điểm yếu này bằng hệ thống hầm phóng kiên cố, thiết kế đủ sâu và chắc để bảo vệ tên lửa trong nhiều giờ trước khi phóng, giảm nguy cơ bị phát hiện hoặc bị tấn công phủ đầu. Bên trong thân tên lửa cao hàng chục mét là hệ thống dẫn đường đã được nâng cấp đáng kể. Phiên bản DF-5B từng sử dụng dẫn đường quán tính kết hợp hiệu chỉnh vô tuyến, nhưng với DF-5C, các chuyên gia cho rằng Trung Quốc đã tích hợp thêm hệ thống định vị vệ tinh Beidou thế hệ mới, giúp giảm sai số xuống mức thấp hơn rất nhiều. Dẫn đường quán tính vốn đã ổn định, nhưng khi kết hợp với tín hiệu vệ tinh, đầu đạn có thể tự hiệu chỉnh sai số trong hành trình, từ đó tăng độ chính xác khi tấn công các mục tiêu chiến lược như hầm chỉ huy, căn cứ không quân hoặc trung tâm điều hành quốc phòng của đối phương. Nhưng thứ khiến DF-5C thực sự trở thành cơn ác mộng đối với các hệ thống phòng thủ tên lửa không phải là tầm bắn hay độ chính xác, mà là khả năng mang theo 10 đầu đạn hạt nhân MIRV có thể tấn công độc lập. Công nghệ MIRV là một trong những bước tiến quan trọng nhất của chiến tranh hạt nhân hiện đại. Khi một ICBM mang đến 10 đầu đạn nhỏ hơn, mỗi đầu đạn có thể sẽ sang một mục tiêu khác nhau trong giai đoạn quay trở lại bầu khí quyển. Hệ thống phòng thủ của đối phương phải đối mặt với 10 mục tiêu thay vì một. Trong bối cảnh các nước phát triển hệ thống đánh chặn nhiều tầng, MIRV tạo ra hiệu ứng quá tải, khiến radar phải xử lý quá nhiều đối tượng cùng lúc và các tên lửa đánh chặn GBI hoặc SM-3 khó phân biệt đâu là đầu đạn thật, đâu là mồi nhử. Để hỗ trợ MIRV hoạt động hiệu quả, DF-5C có thể mang thêm các thiết bị đối phó điện tử, tạo nhiễu radar hoặc thả mồi bẫy nhiệt, khiến đối phương càng khó xác định đường bay thật sự. Về mặt cấu trúc, DF-5C được xây dựng dựa trên thân ICBM 2 tầng kích thước lớn với kết cấu thép chịu lực cao, nhưng Trung Quốc có thể đã tối ưu hóa vật liệu để giảm trọng lượng. Những cải tiến này giúp họ duy trì khả năng mang tải trọng khổng lồ mà không làm giảm tầm bắn. Nếu so với DF-5A và DF-5B, DF-5C vượt trội không chỉ về số lượng đầu đạn mà còn về khả năng duy trì quỹ đạo ở tầm xa. Tầm bắn hơn 20.000 km theo ước tính của một số chuyên gia là điều chưa từng được ghi nhận ở bất kỳ ICBM nào trước đây. Điều này cho phép DF-5C tấn công mọi vị trí trên thế giới, kể cả khi Trung Quốc không di chuyển bệ phóng 1 cm nào. Một điểm khác khiến DF-5C được đánh giá là nguy hiểm là việc Trung Quốc có thể triển khai nó trong hầm phóng cố định hoặc trên bệ phóng di động đặc biệt. Các hầm phóng của DF-5C thường được xây sâu trong núi hoặc dưới lòng đất để tránh bị phát hiện và phá hủy trước. Mặc dù việc sử dụng nhiên liệu lỏng khiến khả năng cơ động thấp hơn DF-41, nhưng hầm phóng kiên cố lại cho phép Trung Quốc đảm bảo khả năng sống sót của lực lượng hạt nhân trong trường hợp xảy ra xung đột quy mô lớn. Đây chính là yếu tố quan trọng trong chiến lược răn đe hạt nhân, phải bảo đảm luôn có khả năng phản đòn. Nếu so sánh với các hệ thống của Mỹ hoặc Nga, DF-5C là một trường hợp đặc biệt. Mỹ sử dụng Minuteman III với nhiên liệu rắn để đạt tốc độ triển khai nhanh, nhưng mỗi tên lửa chỉ mang tối đa 3 đầu đạn. Nga có RS-28 Samad có tải trọng rất lớn, nhưng tầm bắn tuy xa vẫn không đạt đến mức vượt trội như DF-5C theo một số ước tính. Việc Trung Quốc chọn con đường tên lửa nhiên liệu lỏng mang nhiều MIRV thay vì tên lửa cơ động nhiên liệu rắn cho thấy họ đang xây dựng một lớp răn đe chiến lược khác biệt, nhắm đến việc duy trì ưu thế khi cần tấn công các mục tiêu chiến lược ở khoảng cách cực lớn. Nhìn tổng thể, DF-5C là minh chứng cho việc Trung Quốc đã kết hợp công nghệ cũ và mới theo cách rất khác biệt. Họ tận dụng khung tên lửa lớn của thế hệ trước để mang theo công nghệ hiện đại như MIRV, dẫn đường vệ tinh và hệ thống gây nhiễu tiên tiến.
Chính sự kết hợp này đã tạo ra một loại vũ khí không chỉ mạnh mà còn khó bị vô hiệu hóa. Và cũng bởi vì điều đó, DF-5C đang trở thành một trong những yếu tố khiến cục diện chiến lược toàn cầu trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Khi DF-5C xuất hiện trong lễ duyệt binh ngày 3 tháng 9, đó không đơn thuần là một buổi trình diễn sức mạnh quân sự. Đó là một thông điệp được tính toán kỹ lưỡng gửi tới toàn bộ thế giới. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc ngày càng gay gắt, việc Trung Quốc công khai một loại ICBM có tầm bắn hơn 20.000 km và mang 10 đầu đạn MIRV cho thấy Bắc Kinh đang bước sang một giai đoạn hoàn toàn mới trong tư duy răn đe hạt nhân. Đây không phải là một nâng cấp nhỏ, mà là một bước nhảy chiến lược có thể thay đổi tương quan sức mạnh toàn cầu. Từ trước đến nay, chỉ Mỹ và Nga sở hữu những ICBM có khả năng tấn công toàn cầu. Sự xuất hiện của DF-5C khiến Trung Quốc trở thành quốc gia thứ ba đạt đến ngưỡng răn đe ở cấp độ tương đương và thậm chí vượt qua ở một số khía cạnh. Điểm quan trọng nhất trong ý nghĩa chiến lược của DF-5C là nó giúp Trung Quốc củng cố bộ ba hạt nhân của mình. Tên lửa đạn đạo phóng từ đất liền, tên lửa phóng từ tàu ngầm và tên lửa phóng từ máy bay là ba thành phần tạo nên khả năng răn đe hạt nhân toàn diện. DF-5C cùng với DF-61 đảm nhiệm phần tấn công chiến lược từ đất liền. JL-3 đảm nhiệm khả năng phóng từ tàu ngầm với tầm bắn xa, giúp Trung Quốc có thể tấn công từ những vùng biển an toàn. JL-1 và các hệ thống khác cung cấp năng lực phóng từ trên không. Khi ba thành phần này phối hợp, Trung Quốc bảo đảm họ có thể phản trả trong bất kỳ kịch bản xung đột nào. Một quốc gia chỉ thực sự có khả năng răn đe nếu đối thủ biết rằng ngay cả trong trường hợp bị tấn công trước, họ vẫn có thể tung ra đòn đáp trả hủy diệt. DF-5C đóng vai trò trung tâm trong bảo đảm yếu tố đó. Tầm bắn vượt 20.000 km của DF-5C khiến nó trở thành mối đe dọa chiến lược đối với Mỹ và nhiều khu vực khác. Một tên lửa có thể xuất phát từ sâu trong nội địa Trung Quốc, từ các khu vực được bảo vệ kỹ lưỡng, mà vẫn có thể vươn đến toàn bộ lãnh thổ Mỹ, từ bờ Tây tới bờ Đông, cả Alaska và Hawaii, cũng như các đồng minh châu Âu. Điều này giúp Trung Quốc mở rộng không gian chiến lược của mình, khiến Mỹ không còn lợi thế tuyệt đối trong việc kiểm soát khoảng cách và vùng an toàn địa lý như trước. Trước đây, các xung đột tiềm tàng thường bị giới hạn trong khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Giờ đây, bất kỳ cuộc leo thang nào cũng có thể đe dọa trực tiếp đến các thành phố và trung tâm quân sự của Mỹ. Đó là một thay đổi lớn trong tư duy chiến lược, buộc Washington phải tính toán lại. Không chỉ vậy, DF-5C còn đóng vai trò quan trọng trong việc phá thế bao vây mà Trung Quốc thường gọi là các chuỗi đảo ở Thái Bình Dương. Các chuỗi đảo này, kéo dài từ Nhật Bản, Đài Loan, Philippines cho đến đảo Guam, được xem là lá chắn ngăn Trung Quốc mở rộng ảnh hưởng. Trong một kịch bản xung đột, những chuỗi đảo này có thể trở thành nơi Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa hoặc lực lượng quân sự nhằm kiềm chế Trung Quốc. Tuy nhiên, với DF-5C, mọi căn cứ trong chuỗi đảo đều nằm trong tầm tấn công và không chỉ đơn thuần là tầm bắn, mà còn là khả năng xuyên thủng phòng thủ nhờ MIRV. Các đầu đạn tách rời nhau khi lao xuống khiến hệ thống đánh chặn của đối phương bị quá tải, từ đó giảm đáng kể hiệu quả của những lá chắn tên lửa mà Mỹ đã nỗ lực xây dựng suốt hàng thập kỷ. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược, sự xuất hiện của DF-5C cũng mang lại tín hiệu về việc Trung Quốc không còn chấp nhận vai trò thụ động. Thay vào đó, họ muốn khẳng định vị thế ngang hàng với Mỹ và Nga. Với những quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân, sự cân bằng về tầm bắn và khả năng tấn công là yếu tố tâm lý cực kỳ quan trọng. Mỹ có Minuteman 3 nhưng mỗi tên lửa chỉ mang tối đa 3 đầu đạn. Nga có RS-28 Samad với khả năng mang nhiều đầu đạn và kích thước rất lớn, nhưng số lượng triển khai còn hạn chế và chi phí vận hành cực kỳ cao. DF-5C, mặc dù sử dụng nhiên liệu lỏng và có nhược điểm về thời gian chuẩn bị, lại cân bằng bằng tải trọng lớn và số lượng MIRV đáng kể, khiến nó trở thành đối trọng thực sự trên bàn cờ hạt nhân. Một yếu tố chiến lược khác là tác động tinh thần của DF-5C đối với các quốc gia khu vực. Các nước như Nhật Bản, Hàn Quốc hay Australia vốn dựa vào Mỹ để bảo đảm an ninh. Khi họ biết rằng Trung Quốc sở hữu một tên lửa có thể tấn công bất kỳ mục tiêu nào trong vài chục phút, tâm lý phụ thuộc vào lá chắn của Mỹ bị lung lay. Điều này khiến hệ thống liên minh của Mỹ đối mặt với áp lực mới, khi các quốc gia đồng minh buộc phải tự đặt câu hỏi liệu Mỹ có sẵn sàng mạo hiểm lãnh thổ của mình để bảo vệ họ hay không. Một thay đổi nhỏ trong nhận thức chiến lược của các đồng minh cũng có thể làm suy yếu hệ thống liên minh mà Mỹ đã xây dựng từ sau Thế chiến thứ hai. Từ góc độ chính trị nội bộ, việc ra mắt DF-5C trong lễ duyệt binh 3 tháng 9 cũng là cách Trung Quốc thể hiện sức mạnh trong lúc nhắc lại lịch sử chiến thắng. Lễ duyệt binh không chỉ là sự kiện kỷ niệm mà còn là tuyên bố về sự tự tin công nghệ, khẳng định Trung Quốc đã vượt qua những ngày phải nhập khẩu công nghệ vũ khí. Khi một quốc gia công khai một ICBM tầm bắn 20.000 km, đó là lời khẳng định rằng họ đã bước vào hàng ngũ những quốc gia có khả năng răn đe mang tính toàn cầu. Không chỉ phục vụ mục tiêu đối ngoại, DF-5C còn tạo ra hiệu ứng củng cố niềm tin trong dân chúng về vị thế quốc gia. Khi các chuyên gia nhận định DF-5C là loại vũ khí có khả năng thay đổi cuộc chơi, điều họ muốn nhấn mạnh không chỉ là khả năng tấn công, mà là tác động dây chuyền của nó trong tư duy chiến lược toàn cầu. Bất kỳ hệ thống vũ khí nào khiến đối thủ phải tính toán lại, khiến các đồng minh phải cân nhắc lại và khiến các khu vực nhạy cảm trở nên căng thẳng hơn, đều có ý nghĩa vượt khỏi phạm vi quân sự. DF-5C là một ví dụ rõ ràng của loại vũ khí như vậy. Mặc dù DF-5C được xem là một bước tiến vượt bậc trong sức mạnh răn đe chiến lược của Trung Quốc,
đằng sau lớp vỏ thép khổng lồ ấy vẫn tồn tại không ít hạn chế và thách thức khiến giới phân tích quân sự không thể bỏ qua. Trong lĩnh vực tên lửa đạn đạo liên lục địa, mọi ưu thế đều đi kèm một cái giá nhất định, và DF-5C cũng không phải ngoại lệ. Những điểm yếu về nhiên liệu, cơ động, khả năng sống sót và đối mặt với hệ thống phòng thủ tiên tiến của Mỹ là những vấn đề tiềm ẩn mà Trung Quốc buộc phải giải quyết nếu muốn duy trì lợi thế chiến lược trong bối cảnh thế giới ngày càng căng thẳng. Điểm hạn chế lớn nhất của DF-5C nằm ở chính loại nhiên liệu mà nó sử dụng. Nhiên liệu lỏng, dù cho phép mang tải trọng lớn và tạo lực đẩy mạnh, lại đòi hỏi quy trình chuẩn bị rất phức tạp. Một ICBM nhiên liệu lỏng không thể nạp sẵn trong thời gian dài vì nguy cơ rò rỉ, mất ổn định hoặc giảm hiệu suất. Do đó, quá trình nạp nhiên liệu thường chỉ diễn ra ngay trước khi phóng. Đây là một thách thức lớn, bởi mỗi phút trong giai đoạn chuẩn bị đều tạo ra cơ hội cho đối phương phát hiện và ra đòn tấn công phủ đầu. Trong một cuộc xung đột có nguy cơ leo thang nhanh, tên lửa cần khả năng triển khai tức thì. DF-41 của Trung Quốc hay Minuteman III của Mỹ đều giải quyết vấn đề này bằng nhiên liệu rắn, nhưng DF-5C thì không. Hệ quả của việc dùng nhiên liệu lỏng là DF-5C buộc phải dựa nhiều vào hệ thống hầm phóng cố định để bảo đảm an toàn. Những hầm phóng được xây sâu trong núi hoặc dưới lòng đất giúp tăng khả năng sống sót trước các cuộc tấn công tên lửa. Tuy nhiên, hầm phóng cố định lại có nhược điểm rõ ràng, vị trí dễ bị xác định trước thông qua vệ tinh, tình báo hoặc các cảm biến địa chấn. Một khi bị lộ vị trí, đối phương có thể tập trung hỏa lực phá hủy các hầm phóng này trong giai đoạn đầu của xung đột. Khả năng sống sót của ICBM là yếu tố then chốt trong chiến lược hạt nhân. Nếu đối phương tin rằng họ có thể phá hủy phần lớn lực lượng hạt nhân trước khi tên lửa được phóng, răn đe sẽ bị suy yếu đáng kể. Thách thức tiếp theo nằm ở chi phí duy trì và vận hành DF-5C. Các hệ thống nhiên liệu lỏng đòi hỏi quy trình kiểm tra, bảo dưỡng và thay thế linh kiện thường xuyên hơn so với nhiên liệu rắn. Mỗi hầm phóng của DF-5C là một khu tổ hợp phức tạp bao gồm hệ thống an ninh, đường dẫn nhiên liệu, hệ thống thông gió, trung tâm điều khiển và các thiết bị chống áp suất nổ. Việc duy trì toàn bộ cấu trúc này trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu đòi hỏi ngân sách lớn và nhân lực có chuyên môn cao. Trong khi Trung Quốc có nguồn lực để vận hành, chi phí này vẫn đặt ra câu hỏi liệu họ có thể duy trì số lượng lớn DF-5C trong thời gian dài hay không. Một vấn đề khác là nguy cơ DF-5C phải đối mặt khi gặp các hệ thống phòng thủ tiên tiến của Mỹ. GMD, hay hệ thống phòng thủ giai đoạn giữa, là lá chắn chủ lực của Mỹ đối phó ICBM. Dù chưa hoàn hảo và còn nhiều tranh cãi về tỷ lệ đánh chặn, GMD vẫn được thiết kế để xử lý các mối đe dọa chiến lược. Khi tên lửa tiếp cận giai đoạn ngoài khí quyển, các radar cảnh báo sớm của Mỹ, từ Alaska đến Greenland, có thể phát hiện và theo dõi quỹ đạo. Nếu DF-5C thả MIRV vào mồi bẫy, hệ thống radar và máy tính của Mỹ phải xử lý hàng loạt mục tiêu, nhưng không phải lúc nào phần mềm đánh chặn cũng bị quá tải. Trong một số kịch bản, GMD có thể triển khai nhiều tên lửa đánh chặn để tăng xác suất tiêu diệt, khiến MIRV của DF-5C không phải lúc nào cũng bảo đảm xuyên thủng hoàn toàn. Ngoài GMD, Mỹ còn sở hữu các hệ thống radar siêu tần số, các tàu chiến với hệ thống Aegis và tên lửa SM-3, cùng mạng lưới cảm biến không gian đang được mở rộng nhanh chóng. Những công nghệ này có thể phối hợp để tạo ra hệ thống phòng thủ nhiều lớp. Mỗi lớp có thể không hoàn hảo, nhưng khi kết hợp lại, chúng tạo ra thách thức đáng kể đối với bất kỳ ICBM nào. DF-5C có thể xuyên thủng một phần, nhưng không thể chắc chắn vượt qua toàn bộ trong mọi tình huống. Một rủi ro tiềm tàng khác của DF-5C nằm ở việc nó có thể kích hoạt vòng xoáy chạy đua vũ trang. Khi các quốc gia nhận thấy Trung Quốc có khả năng tấn công toàn cầu mạnh hơn trước, họ sẽ tìm cách tăng cường năng lực phòng thủ hoặc phát triển vũ khí chiến lược tương ứng. Mỹ có thể đẩy nhanh chương trình nâng cấp Minuteman III hoặc triển khai hệ thống mới thay thế. Nga có thể mở rộng số lượng SAMAT hoặc phát triển thêm các thiết kế mang tính răn đe. Các quốc gia như Nhật Bản hoặc Hàn Quốc, dù không sở hữu vũ khí hạt nhân, cũng có thể xem xét việc tăng cường năng lực tấn công thông thường tầm xa hoặc thậm chí xem xét khả năng phát triển vũ khí hạt nhân trong tương lai nếu cảm thấy bị đe dọa. Ngày nay, bất kỳ loại vũ khí chiến lược nào cũng cần xét đến yếu tố ổn định chiến lược toàn cầu. Một hệ thống quá mạnh có thể khiến đối thủ cảm thấy buộc phải hành động trước. Điều này tạo ra môi trường nguy hiểm, nơi sai lầm nhỏ hoặc hiểu lầm thông tin có thể dẫn đến leo thang không kiểm soát. DF-5C, với khả năng tấn công toàn cầu và mang nhiều đầu đạn, có thể bị đối thủ nhìn nhận như một mối đe dọa đủ lớn để cần phải vô hiệu hóa trong giai đoạn đầu xung đột. Chính điều này tạo ra rủi ro cho Trung Quốc, bởi nếu đối phương tin rằng DF-5C là mối đe dọa không thể bỏ qua, họ có thể đưa ra các quyết định chiến lược rủi ro hơn. Mặt tối khác của DF-5C là những hệ quả về chính trị và ngoại giao. Khi một quốc gia phô diễn vũ khí hạt nhân tầm xa, các nước khác không chỉ tăng cường quân sự mà còn điều chỉnh chính sách đối ngoại. Những quốc gia nằm trong tầm bắn của DF-5C như các nước châu Âu hay khu vực Thái Bình Dương có thể tăng cường liên minh để đối phó, khiến căng thẳng khu vực dễ bùng phát. Cán cân quyền lực mong manh có thể bị phá vỡ chỉ bởi sự tồn tại của một loại vũ khí. Tóm lại, DF-5C là một ICBM mạnh nhưng không hoàn hảo. Nó mang lại cho Trung Quốc lợi thế chiến lược mới, nhưng cũng kéo theo nhiều thách thức về chi phí, khả năng sống sót và tác động địa chính trị. Và chính những mặt tối này khiến DF-5C trở thành một phần quan trọng trong cuộc chơi quyền lực mà không một cường quốc nào có thể xem nhẹ. Trong bức tranh chiến lược toàn cầu đang thay đổi từng ngày, DF-5C không chỉ là một tên lửa đạn đạo liên lục địa mới, mà là dấu hiệu cho thấy sự chuyển dịch quyền lực đang diễn ra mạnh mẽ.
Sự xuất hiện của nó tại lễ duyệt binh ngày 3 tháng 9 không đơn thuần là hành động phô trương quân sự, mà là lời khẳng định rằng Trung Quốc sẵn sàng bước vào cuộc chơi mà trước đây chỉ Mỹ và Nga nắm giữ. Với tầm bắn vượt hơn 20.000 km và khả năng mang 10 đầu đạn hạt nhân có thể tấn công độc lập, DF-5C trở thành biểu tượng của tham vọng vươn tầm chiến lược toàn cầu. Khi một quốc gia có thể tấn công bất kỳ mục tiêu nào trên trái đất từ lãnh thổ của mình, cán cân quyền lực thế giới buộc phải điều chỉnh để thích nghi. Tuy nhiên, sức mạnh không phải là tất cả. Đằng sau DF-5C là những thách thức lớn về hậu cần, chi phí duy trì và khả năng sống sót trong trường hợp xảy ra chiến tranh. Một tên lửa sử dụng nhiên liệu lỏng luôn phải đối mặt với nguy cơ bị phát hiện trong quá trình nạp nhiên liệu và khó triển khai nhanh như các tên lửa nhiên liệu rắn. Việc dựa vào hệ thống hầm phóng cố định cũng khiến DF-5C dễ bị định vị hơn, dù các hầm phóng được xây dựng kiên cố và đặt sâu trong lòng đất. Trong một cuộc chiến hiện đại, nơi thông tin được truyền đi trong vài giây và các hệ thống vệ tinh có thể theo dõi từng chuyển động nhỏ, mọi điểm yếu dù rất nhỏ đều có thể bị khai thác. Trong khi đó, hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ tiếp tục được phát triển với nhiều lớp đánh chặn kết hợp cùng các radar cảnh báo sớm. GMD, Aegis và SM-3 tuy không hoàn hảo, nhưng chúng tạo ra lưới phòng thủ khó vượt qua đối với bất kỳ ICBM nào. Điều này khiến hiệu quả thực sự của DF-5C trong kịch bản chiến đấu vẫn là câu hỏi lớn. Không chỉ vậy, sự tồn tại của một vũ khí quá mạnh luôn có nguy cơ làm tăng tốc cuộc chạy đua vũ trang, khiến các khu vực nhạy cảm trở nên mong manh hơn trước. Dẫu vậy, không thể phủ nhận vai trò của DF-5C trong chiến lược răn đe của Trung Quốc. Mục tiêu của nó không phải là sử dụng, mà là khiến đối thủ không dám nổ súng trước. Khi các cường quốc đều sở hữu khả năng đáp trả hạt nhân, chiến tranh toàn diện trở thành lựa chọn quá nguy hiểm. Chính điều này tạo ra thế cân bằng mà thế giới buộc phải chấp nhận. DF-5C nằm trong cấu trúc cân bằng đó, vừa là lá chắn, vừa là lời nhắc nhở về cái giá của chiến tranh hạt nhân. Câu chuyện về DF-5C cho chúng ta thấy một thực tế rõ ràng, công nghệ quân sự không chỉ là vấn đề kỹ thuật, mà là yếu tố quyết định cách các quốc gia nhìn nhau, phản ứng với nhau và chuẩn bị cho tương lai. Và chính vì vậy, những vũ khí như DF-5C luôn trở thành tâm điểm trong mọi cuộc thảo luận về địa chính trị hiện đại. Để hiểu thế giới vận động ra sao, cần phải nhìn sâu vào những hệ thống vũ khí này, vì chúng chính là những quân cờ lớn nhất trên bàn cờ quyền lực toàn cầu. Nếu bạn yêu thích những phân tích quân sự chuyên sâu và muốn tiếp tục khám phá các hồ sơ tuyệt mật về vũ khí, chiến lược và sức mạnh quân sự thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Những câu chuyện chưa từng được kể vẫn còn rất nhiều, và chúng tôi sẽ tiếp tục đưa bạn đến gần hơn với những bí mật đằng sau sức mạnh quân sự hiện đại.